Tuấn. Ôi xà, thoải mái hết cả người lại. Giường êm thế nhỉ? Nhà này còn đẹp nữa. Này con Danh kia nó ở đấy suốt, mình đuổi nó đi bằng được, không để cho nó ở đây. Thoải mái hết cả người. Mình phải gọi điện quay chị Tuyền sức sung sướng này. Alo chị ơi, em xuống nhà rồi. Như thế nào rồi? Xuống nhà dưới rồi à? Xuống này, sáng xuống này, con Danh nhé đang lau nhà chị, vẫn ở đây. Thế á? Thế em xuống thế mẹ với lại em Tuấn có bảo gì em không? Mẹ em giữ nhưng mà em cứ đi kệ. Kiểu thế còn cái con Hoa nó có ở vẫn dưới đấy chứ? Vẫn ở đây. Thế á? Chứ em xuống vẫn lau nhà. Anh Tuấn với lại Hoa ngủ một phòng còn em ngủ một phòng à? Không, em cứ vào phòng em ngủ. Em cứ vào rồi em cứ vào phòng, em cứ tách hai đứa ra, tách anh Tuấn với lại cái Hoa ra, em cứ nằm ở phòng ấy con Hoa đấy. Xong này, em hầu lúc anh Tuấn đi làm ấy, em cứ bắt con Hoa hầu hạ em nào, đòi ăn hết cái này cái kia, rồi bắt nó làm việc nhà, em đừng làm cái gì hết. Đúng rồi. Từ từ hành hạ nó cho nó khổ nha chị nhỉ. Đuổi đi nó lại có khi nó lại sướng. Con đấy là oxy không công mà. Nên cứ hành hạ nó, càng hành hạ nó càng nhiều càng tốt. Con Danh nhé chị ạ. Này, chị ơi, chị bảo này. Chị nói chút nhá, nói chuyện, em nhắn tin cho chị hay là cũng nói chuyện với chị là đừng để cho bọn anh Tuấn hoặc là mẹ em biết, nghe chưa? Hay là chị xui em là về dưới đấy ở, em không nói gì với anh Tuấn. Không, em không nói đâu. Đừng nói gì hết. Cứ như là mình tự mình làm đi em, nghe chưa? Để cho con đấy nó chán, em cứ hành hạ nó vào để cho nó chán, nó tự bỏ đi à? Mình không phải em phải hành hạ nó nhiều để cho nó học cái thai nó đi chị. Mà cái thai đấy bị đau mà bỏ, sau này đẻ ra cũng không thành người đâu em ạ. Sau này mẹ em khổ, anh Tuấn khổ. Nuôi bà không, nuôi bà cô nó dậy. Em chưa? Phải hành hạ nó thật nhiều. Nghe lời chị, gia đình này em cũng khổ. Phải hành hạ nó thật nhiều chị ạ. Em cứ bắt nó, không có anh Tuấn ở nhà, anh Tuấn đi làm rồi, em cứ ở nhà em bắt nó bưng cơm nước rót, rửa chân rửa tay cái kiểu. Nhưng mà xuống đây thoải mái thật đấy chị ạ. Xuống đây thoải mái thật đấy. Đấy, thế mới thích. Nhà đẹp này bảo sao con Danh cứ ở đây. Đấy chưa, nó nhìn thấy này anh Tuấn này, công việc ổn định này, tiền nhiều này, nhà có, xe có, nó cứ bám lấy thôi, nó không chịu buông đâu. Nó cứ làm mò loá cái mẹ em rồi, nên là mẹ em không tỉnh táo được đâu. Lúc nào cũng khi nó mua quần áo cho nó cơ chị ạ. Thì như em chưa kể với chị phải không? Chưa, em đã kể chuyện chị đâu. Còn mua cho nó bộ quần áo cơ. Thế á, mẹ em mua hả? Mua quần áo, nó không mua quần áo cho em. Thế á, mẹ em thấy chưa? Mẹ em á. Em là mua kể cả rồi. Rồi em là mình ngoài rồi, không phải có không phải nữa đâu. Em biết sao mẹ không mua nó làm trò nó làm cái cách gì thì mẹ em tin nó yêu thế nhỉ? Chẳng có cái gì. Thế nên là
Hoa đâu? À. Gì? Ủa nhá, nghe chị đó. Mình bây giờ là người ngoài, mình tỉnh táo hơn, em tỉnh táo hơn đấy. Không phải em mất tất cả gia đình, em mất tất Gì vậy? May là có chị. Dạ. Em chuyện ai đấy? Dạ, cái chuyện bạn em mà. Bạn không bạn? Chuyện bạn ơi, anh đừng cười vậy, em thầy bạn em sao biết hết được. Là chị có Tuyền phải không? Không, bạn em. Bạn không bạn? Chả bạn em, anh biết làm sao được. Anh biết làm sao được hết bạn em. Hai anh ngồi đây. Thế sao lại dọn sang đây ở? Em thích xuống đây ở. Mẹ em bởi cũng biết cho em nhà này mà. Nhà của anh xây nhà nào mà mẹ cho em ở? Nhà anh xây, anh không phải là anh em chứ. Con gái đứa mới về không ở với mẹ lại xuống đây làm gì? Em thích xuống đây ở. Xuống đây ở thoải mái hơn, em thích xuống đây. Xuống đây anh chị Hoa ở thế nào đâu nữa? Chị Hoa kệ Hoa. Sao lại kệ đã xong mới mang về ở với mẹ? Không, em ở đây em không về đâu. Sao lại ở đây? Em ở đây cho nó thoải mái, em thích ở đây. Lớn rồi ở đây anh chị ở đây còn đâu nữa? Không, em thích ở đây. Về ở với mẹ xong một mình mẹ ở Hoa mẹ đi, buồn. đi kệ Hoa. Em ở đây. Chị Hoa không đi đâu cả, chị Hoa ở đây. Không, em ở đây. Anh ơi thôi kệ em nói cho em ở đây được. Em sang phòng bên được. Chị đi về nhà chị luôn đi ấy, sang phòng bên làm gì? Vớ vẩn. Em thích ở đây. Đi kệ nó, đi đừng nhau này. Từng điền. Nước vào mặt. Cút vẽ đi. Đây, đừng đi đâu hết. Anh ơi, bây giờ chị ở đây là làm nào ạ? Tính thôi là kệ nó ở đây, nó chắc ở đây một hai hôm nó chán rồi về giờ đâu. Em vừa nghe thấy chị đấy nói chuyện với lại Tuyền ấy. Anh biết ngay này. Em sợ chị đấy ở đây lại làm cái chuyện gì đấy với em, sợ lắm. Không sợ, anh của anh ở đây tôi sợ gì? Mình đây sợ anh ở đây không sợ nó làm gì đâu, nó cứ xuống nó ở đi đến để cho em chán anh về đâu, kệ. Thế thôi để em về trên kia vì thế. Thôi ở đây. Anh nghe này. Anh đi có tí việc đi. Thì bây giờ luôn hay bao giờ ấy? Thế á? Rồi ok em. Nhé. Ok. Xong thì anh quay. Kệ nó đây, nó một đau nó chán nghe. Con này, chút nữa anh bảo mẹ xuống lôi nó đi. Em với chị đấy sẽ không hợp nhau ở cái khó lắm nha. Kệ nó, mình ấy mình nói kệ nó không làm gì đâu. Chú đi chốc anh ở mẹ xuống. Nhé. Thế giờ đi làm gì không? Em đi làm trên kia người ta đang gọi nhỉ? Thế à? Thế rồi bây giờ cứ đi làm rồi kệ nó ở nhà mình. Xong chắc lúc nào về thì điện anh xuống nhé. Về đi làm kệ nó ở nhà mình. Đi. Anh đi có đi việc. Thế anh về đi, đi có việc thì đi. Đi thôi em đi luôn kệ nó. Đi sang em thay quần áo đi. Đấy, suốt ngày ở đây mà điện thoại thì kia. Bây giờ thích ở đây thì xong dậy mà dọn dẹp nhà cửa thứ đi nhá, chứ không ở đây một mình đâu. Anh với chị Mai đi làm ấy.
Không dậy nó lau nhà lau cửa thứ đi. Anh cứ đi đi. Nói chuyện với Tuyền ít đâu nhá. Suốt ngày nói chuyện với Em nói Tuyền. đâu mà ít nhiều. Em nói đâu. Anh vừa ngồi đứng mà anh nghe thấy hết rồi đấy. Giao diêu với Tuyền ít đâu. Sang đây vừa dọn dẹp đi. Chỗ anh về một thấy anh đuổi về đấy. Vâng, em biết rồi. Nói nhiều thiết biết được.
cùng với tất cả quý vị của hai gia đình Tuấn Hòa xin được phép được cảm ơn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ dùng bài đến cái dấu xảy ra một tí. Và trước thì bây giờ chúng ta đến với cái của nhạc sĩ đó là học và cái đó này dành cho cái đứa trẻ đi đâu hết rồi nhỉ? Mơ ở đây tao ta hành hạ mặt bằng đi thôi nhé. Lại đồng ngứa thế nhỉ? Mặt nó sần quá. Mình phải đi làm đẹp lại thôi. Đâu có chuẩn bị ạ. Cái dầu thì nó đỡ dầu nhé. Nó dầu đỡ dầu luôn.
Anh nghe này. Ở đây anh đang làm việc ở nhà đấy. Đúng không? Ở cái bản vẽ với cái hợp đồng ký đấy. Cầm qua luôn anh ký cho nhé. Anh đang ở nhà đấy. Lát anh phải đi ấy. Rồi ok. Tuấn chị biết không? Em Tuấn á? Em chị không biết rồi. Năm em mới đi về nói cho chị không biết đâu. Là nhìn em lạ thế. Em đi nước nào? Đi Nhật chị ạ. Thế hả? Sao lại đến làm ăn được không? Bây giờ ít việc lắm chị ạ. Thế Làm thì thấp nữa.
giờ là về đây hẳn luôn hả? Vâng, đấy về hẳn luôn. Lại đi gặp chị liên tục đi. Thế à? Thế chị thích quá. Em còn ngứa nữa không? Em hết ngứa rồi chị ạ. Thế chị làm cả da mặt à? Không, cho chị làm cả đấy. Nó còn cho thuốc da các thứ nữa. Hôm nào em đến chị xem cái mặt nhé. Em Em hay ra dầu ấy. ra bóng đầu. Thế em có gia đình chưa? Em chưa chị ạ. Thế à? Không chị ạ. Tại em đi lâu rồi mà. Anh đến sinh năm thứ năm đấy. Em sinh năm bao nhiêu? Anh gì nhỉ? Đấy đẹp đấy, tuổi hợp đấy. Thế để này chỉ bảo anh ấy sang nào qua đây nhé. Và bảo anh ấy sang chơi. Hai người hiểu lắm nhau thì nói như nào. Anh nhà chị đi làm gì đấy? Anh đi làm gì? Anh ấy đi bán thuốc. Thế Ở này lắm. cùng nghề với em ấy chị ạ. Thế hả? Thế em cũng học đi mà. Thế á? Thế đẹp quá gì Em nữa. đang chuẩn bị đi bán thuốc đây. Thế á? Thế Trong đẹp nhà quá. thì có nhận đâu nhỉ? Chắc học có. Đẹp quá gì nữa. Học nhau. Anh trai em cũng đi về đi bán thuốc nhưng mà em chưa đi ấy. Mà chưa biết là thế nào. Thế là gặp anh đi được cũng phải rồi. Chị thấy thôi luôn em nhé. Ok em. Nó một đấy hả? Một đấy hả? Muộn hả chị ạ? Một chút. Chị cho em gửi tiền nhé. Em mang cái gì đâu? Chị cần hết em. Cho em gửi đi nhé. Ok. Thôi ra uống nước hả em? Thôi chị ạ. Để hôm nào em đến sau nhé. Rồi em phải về xem con Hoa kia là thế nào đã. Thế á? Hôm nay nhớ chị ạ. Làm sao? Em hay cái gì? Đây, thế nào chị ạ? Đó, chơi chị em rồi đến ở nhà anh trai em. Gia đình có vấn đề gì em? Con đấy của chồng rồi mà đến bầu trai anh thôi nhé chị nhé, em về đây. Thế về nhá em nhé. Em về. Ăn cơm về vụ hành tiểu đi mố cầu thi không học tập
van, EPR, HQBXYDX. Cháu nghe rồi. Đúng rồi. Cái mẫu cầu cao tốc ấy, đúng rồi, thi công hạ tầng. Anh vừa nhận được cái bản vẽ ấy rồi. Lan can cầu đường bộ rồi. Được rồi nhé. Em ạ. Vâng. Cái bản vẽ em trước em thảo luận anh ấy, em mang sang cho anh phê duyệt vị trí rồi. Bên đây có kế hoạch mới, em mới nghĩ đề xuất mới. Rồi. Cho anh duyệt qua xem là được hay là có phương án gì. Được, sẽ. Anh đây công trình bên Unico Global ấy. Bên dưới là cái phương án mới. VIA. Đây là bản vẽ đây đúng không? Vâng, đây bản vẽ. Cái kho sắt với cái kho ấy. Nhưng mà đây là những chi phí anh vừa cũng gửi qua cho anh rồi, anh xem rồi. Vừa đi kế toán gửi cho anh rồi. Đấy, anh xem cả qua thì kế hoạch mới ấy. Rồi. Sau em về em gửi lại cho anh xem kỹ. Về một hạng mục này chú ý cho anh nhé. Ok. Đây là cái bản thiết kế nhà biệt thự 3 tầng đúng không? Vâng. Cái này của anh xem qua rồi. Thế kế hoạch của nó tháng 11 xong của em cố gắng hoàn thành chỉ tiêu. Thế mà anh em đi làm đủ không? Anh em vẫn công tác vẫn đầy đủ. Em Thế thì vẫn nói anh em là đẩy mạnh tiến độ. Rồi xong rồi bảo anh em làm cho anh cho kịp tiến độ nhé. Có gì alo cho anh. Vâng. Thôi em đi theo em về đấy. Ngồi nước á? Thôi em về. Anh cảm ơn nhé. Thế về nhá. Vâng.
Ngâm nước cho nó ấy đấy mới sữa tím mỡ. Chỉ tầm 4 tờ. Dẹp nào không? Dạ. Con vừa bảo ăn xuống bảo nó nhưng nó không về, nó cứ lì ở đấy, kêu cứ ở đấy nhưng quyết không về. Ở nhà của nó ở đấy nó không về. Nhà nào của nó? Nó ở nhà mẹ xem nó ở đấy nó không về. Xong mẹ xuống xem là bảo con gái mẹ về đi bảo. Làm thế mới chị. Bảo về không chịu về. Thế thì ông cứ xách ngay ra ly quần áo của nó về cũng được. Nó bắt phải theo về. Con không ấy thế. Đấy việc cái thứ đây. Đấy, lo đến cái việc vớ ra vớ vẩn đấy. Thế để mẹ xuống mẹ xem thế nào nhé. Đấy mẹ xuống xem là mẹ bảo nó về không có gái. Hôm nay ta đi làm không nhà đâu. Em mới cả gái. Gái cả đợt. Cũng thương vào. Giờ ở đây nó không về nữa, ở đây hai chị em sống sao rồi. Tao nói đi qua đi rủ hai người chưa.
chưa về. Thế chứ không về mà dọn dẹp nhà cửa đi. Thì đi đâu biết. Đâu phải thoải mái hết cả người. Sao đau thế nhỉ? Chị đi đâu mãi không về. Không về thì quét dọn nhà cửa đi. Chưa nơi rồi. Đẹp ơi, đâu mà cửa là anh phách ra này. Đẹp ơi, đâu mà suốt từ sáng rồi là cửa nó bê bộn này anh dọn dẹp đi đâu rồi. Đẹp ơi. Anh nhìn cho bọn bèn nào để thôi buồn nữa thì ăn cua được rồi chẳng chắc không có đâu hôm nay cái bà kia đầu này cũng ngồi Tân chưa? Chưa. Hôm nay con không. Con cái chuyện này bao nhiêu ạ? 20.000 một cân. Đây nhận là 15.000 ta chỉ lấy một ít thôi đây này. Còn bé quá. Nào. Nó nói để dù tầm vẫn phải đi. Một cân đâu. Cân vậy. Cho bà nhá, cầm đi. Cái này này. Dạ, 15 ạ. Có để bán 15 rồi hả? Hả? Bán 15 hả? Kìa. Đắt hơn rồi. Em ơi. Ừ. Bán đây là nó chỉ bán lô cho cân đi làm mà cái gì cảm ơn. Ai ốc đây ơi, ốc nào. lấy đâu nhà mày ra đây. Ôi con này nằm ở đây mà mẹ gọi thế mà không bảo gì à? Không nghe tiếng. Ừ, mẹ gọi như thế mà không nghe tiếng. Nếu mà tưởng mẹ tưởng đi đâu mà cứ suốt từ sáng giờ nằm ở đây mà nhà cửa bê bộn này mà không dọn nó đi. Kệ tí vào về. Con ở nhà suốt ngày chị nó đi làm lại cho chị nó về nó dọn. Đi dậy mà dọn dẹp nhà cửa đi, nhà cửa bê bộn này mà cứ nằm từ sáng giờ đấy. Kệ tí vào về con dọn, con không dọn. Con này đến làm hư chứ nhỉ. Nếu mà không dọn thì thôi đi dậy đi về chứ chưa? Không, mẹ không, để đi vào đây. Không, mẹ để con không về đâu, con không về. Con này Không đi về. Ở dưới này nó phải dọn dẹp đi về chứ không, con không về đâu, con ở đây, con không về. Mẹ để con ở ở đây. đây thì anh chị nó ở rồi thì con ở nào đâu. Kệ, bà không phải đi, con ở đây, con không về đâu. Mẹ đi về. Con này buồn cười thế nhỉ. Con ở đây. Mẹ đi về mẹ mấy anh Tuấn nó xây cái nhà này là để năm nay nó lấy vợ nó ở đây chứ con ở trên kia với mẹ chứ con ở đây nào đâu. Kệ, con ở đây, con
không về đâu. Các con hư quá, mẹ cho con ăn học rồi con ra ngoài, con tưởng là con hiểu biết mà con về con lại xử sự như thế đấy. Bao nhiêu công lao mẹ cho con đi ăn học ra ngoài, thế mà lại con lại về con xử sự như thế, con nghĩ sao có được không? Dạ con không về đâu. Đi về đi kia, không mẹ bảo về là về không? Đi về đi kia, Không, về đi con kia không rồi. về đâu, ở đây con không về đâu. Đi về đi kia rồi nấu cơm lên cho mẹ ăn. Con không về đâu. Giờ lớn thằng này Không, con về, mẹ ở đây không về đâu. Đi Con đây. không về, con ở đây con không về đâu. Giờ lại Con không về, con ở đây. đi về. Đi về là Nhà cửa tí về không có tự dọn. đấy, đấy. Bây giờ chị nó đi làm suốt ngày thì sẽ Đấy, nó đến trưa nó về nó nghỉ một tí, chiều nó lại đi làm. Cái con ở nhà con chơi cả ngày con để dọn dẹp đi cho chị chứ. Dạ nó, đấy là việc của nó phải làm. Nếu mà con không muốn dọn dẹp thì con đi về đi kia con ở với mẹ. Không, con không về, con ở đây. Việc của nó quét dọn nhà cửa cơm nước nó làm hết. Con là một người nhỉ, đã mẹ cho con ra ngoài ăn học rồi con đi ra ngoài con mang tiếng con học cao biết rộng mà con xử sự như thế à? Con nghĩ ra con nằm con bắt dây lên chán, con nghĩ sao là con thế, con xử sự thế có phải không? Có được không? Dạ, hoặc cái đấy nó phải làm hết, con không làm. Đi lại đi về không? Nhanh ở đây, không, con không về, con ở đây. Con ở đây, Đi về. không, con ở đây. Mẹ bảo đi về là đi về. Ở đây, con không về đâu. Con ở đây. Được không? Con không về thì để tí nó về mẹ Tuấn nó về mẹ bảo Tuấn nó phát xuống nó xử con. Con ở đây, con không về đâu. Mình không biết là mình ở đây mình không đi về được. Ở đây ai thì nói chứ. Suốt từ sáng đến giờ nhà cửa bê bộn thế này cũng đừng dọn dẹp đi, cứ ngồi để cái điện thoại. Việc đấy là của Hoa không phải của con. Hoa biết gì, chị nó đi làm nó có ở nhà đâu mà Hoa Đi làm về nó khác phải tự dọn. nó là chị dâu của con đấy, có phải là người ở đâu mà con lại xử sự như thế. Dâu đâu mà dâu, nó chỉ là con nó xin thôi. Xin cái gì, ngày mai thì nó trả là chị dâu của con. Nhà cửa mắt tất cả lên lớn đéo ở đấy mà cứ đừng dọn dẹp đi. Biết rồi. Không, không thế đấy.
cái hành này ở trong thực ấy dạ cây kỳ kỳ này cái ấy ăn cái thịt vịt này cái chả biết của con thì không phải ai ở nhà suốt ngày nó là bảo của con nói cái gì chị nó đi làm suốt ngày làm này không đủ được con đi làm này con dọn dẹp con chịu không nó thì đi về trên mua hết cả ra đây nhà cửa từ sáng giờ để mua hết cả ra đây không dọn dẹp gì này mà đi lấy chồng một người này có một người ta chỉ muốn chồng mẹ ai kia nó để chồng giàu cam đúng cả đúng đấy trước bé thì cũng ngoan nhưng mà cam đúng cả đúng rồi không nói cam cho ra ngoài cả mặt háo lòng nàng mua đòi cái con tiền thì nó xúi dục cho háo hết cả người chưa là nó sôi về mấy người thế ở xưa không cho nó đi nước ngoài đi về càng ngày càng thương càng học đua đòi lồng này không có người sai lầm cho nó đi nước ngoài đâu như bọn đi ngoài này học điều hay điều tốt cho trẻ học kinh những cái lao vô tuyến đấy cái nào đấy thì bắt tay chán để suy nghĩ đi nhá ta đi về nhà trên này Tuấn lại đi đâu rồi chắc lại có điện nhà gọi đi đâu mà xong không dọn dẹp về bày đúng như thế này đi đâu Tuấn à, con đang đi đâu? Con lên văn phòng à? Mẹ vừa ấy xuống bảo con dẹp đấy nhưng mà nó không về, nó cứ nằm lì ở dưới đấy, nó không về. Thế cứ kệ nó ở dưới đấy, nó một vài hôm nó chán, nó khác không phải về cái này. Thế nhá. Đấy, cứ nó bảo Tuấn cho số điện thoại của Hoa. Được chưa? 10.000. Được rồi bác. Để coi nuôi còn. Tay
bê tông. Đây là bao tháng. Này giàu ở sao rồi? Giờ con làm cái gì không? Đi lâu nhá. Mấy năm. Giờ là từ rằng là con bé. Đưa may nhà rồi nha. Đưa may hàng nha. Nó may hả nó không? Nó may được không? Ve được không? Vâng, hôm nào phải học làm sư. Đâu có tiền 15. Có ai Tuấn này, có cho mẹ cái số điện thoại của Hoa để mẹ điện bảo Hoa nó về trên này không? Nó ở dưới đấy mẹ cũng lo lắm. Chị em người lại cãi nhau. Nhá. Xong rồi gửi cho mẹ nhá. Thì mẹ điện nó bảo Hoa nó về trên này. Thì thôi nhá. Hoa nó có về trên này không? Lắm. Thế là ông động viên nó thế nào nó về thế này. Tuấn gửi số rồi điện cho Hoa đi làm rồi chưa? Con này chắc cứ đi làm rồi sao không thấy nó máy. Chưa nắng cái này mà cũng chưa về. Gần 11 giờ rồi mà chưa về. Nhìn lại xem là cái này chứ. Hoa, con đi làm về chưa? Vừa về nhà, thế là bác vừa điện không thấy nghe máy. Hoa, bác đang bảo là
bây giờ con cái Diệp nó cứ muốn ở dưới đấy. Thế bác đang bảo là con thôi con về trên này ở với bác với anh Tuấn thì về trên này được thì bác tiện bác chăm sóc cho con luôn nhé. Con không phải ngại, cứ về trên này bác dỗi dãi, bác có thời gian này bác nấu nướng rồi chăm sóc bác bồi bổ cho, thì không phải ngại cái đấy nhé. Ở dưới đấy thì cứ đi làm đến trưa mới về lại phải nấu nướng thì nó vất vả quá. Lại chờ Tuấn về để hỏi Tuấn. Không thế cũng được, để Tuấn nó về xem Tuấn nó bảo thế nào nhé. Nếu mà có thu xếp về được cái trên này bác thì là cái tốt nhất thì bác còn chăm sóc cho nhé. Thế thôi nhé. Chào con. Về trên này ở với mình ngại không muốn về. Ở dưới kia với con kia cứ ngang bướng thế lo lắm, chị em lại cãi nhau rồi nó lại vất quần áo của nó ra như thế. Thế cái gì